Dạ. Nếu những người xung quanh ta làm việc sai đạo lý mà ta thấy phiền lòng, ta muốn giúp họ thay đổi nhưng mà họ bỏ ngoài tai rồi còn có thái độ phỉ báng, khi đó thì mình làm cho ta bị mất năng lượng. Thì trong trường hợp này có cách nào để bản thân mình không bị mất năng lượng ạ? Và bản Ồ, thân tôi hay gặp những người như vậy thì rồi, do là tôi có cùng tần số với họ hay sao? Có phải là rồi, tôi cũng là người không tốt không? rồi. Bây giờ anh chị em nói người ta làm tất cả những sự việc người ta làm, ngay cả người ta chửi mình cũng vậy nữa, người ta nói người ta trúng đó, chứ đâu bao giờ nó nói ta trật đâu, không bao giờ ta nói ta sai à. Không bao giờ ai nói làm gì mà tôi làm cái này sai quấy mà tôi làm đâu, cái gì làm cũng trúng hết. Thì cái chuyện trúng sai của người ta như thế nào chúng ta không quan trọng, cái quan trọng là anh chị em minh định được nè, người ta sắp sửa đưa anh chị em vào một cái trạng thái gọi là giận hờn tức tối đó, mà anh không tức, anh không giận, anh thành công trên đường đạo đó, thành công thật đó. Bởi vì ông bà chúng ta nói một câu nhịn 9 câu lành. Tại sao chúng ta không khôn ngoan, chúng ta nhịn cái để chúng ta được 9 cái lành? Mà 9 cái lành này anh chị biết 9 cái lành là cái gì không ạ? 9 cái lành này nó có cái nằm trong cái phần năng lượng của anh chị em đó, cái phần năng lượng của não bộ anh chị em đó. Và khi anh chị em lấy được cái năng lượng lành này đó là anh chị em thông minh lắm, sáng suốt lắm. Mà có năng lượng là anh chị em có tất cả, năng lượng đổi ra tất cả những phương tiện vật chất đó. Bây giờ người ta nói người ta trúng, mà anh chị em nói cái đó không trúng, phải không ạ? Tại sao người ta không trúng, người ta không đón nhận mà anh chị em lại bắt người ta nhận, bắt người ta chấp nhận cái quan điểm của anh chị em? Anh chị em đừng lo, anh chị em phải giữ cho anh cái lập trường là anh chị em không ai làm anh chị em buồn được. Bây giờ người ta chửi vô mặt mình hả, cũng cảm ơn. Tự nhiên người ta chửi mình, tự nhiên người ta vu khống mình, ta làm đủ thứ chuyện hết, anh chị em bực tức lên, tôi đâu có làm gì đâu mà phải đối xử tôi tệ hại vậy. Thì mình nói nóng là mình bực tức lên, người ta dẫn mình đi vào cái trạng thái tiêu cực. Trạng thái tiêu cực thì là gì? Trước tiên là gì? Là mất năng lượng, mất kết nối. Mà mất kết nối là gì? Mất kết nối, cái đầu óc mình nó mờ, nó khờ lại. Thì tại sao mình lại bị người ta đưa mình vào một cái thế mà mình bị mất năng lượng? Thì anh chị em suy nghĩ, mình không có làm gì hết, người ta nói mình làm sai mà mình không có sai. Ai chứng giám cho anh chị em này? Chú nói với anh chị em á, nền văn minh không gian tính toán không bao giờ sai, và những cái gì anh chị em làm sai anh chị em phải chịu trách nhiệm. Còn anh chị em không làm sai, không có một người nào có thể đưa cái năng lượng xấu cho anh chị em được hết. Không được, không bao giờ được. Thì anh chị em đừng có lo. Khi chúng ta bước vào cái môn học energy này, từng bước chú sẽ trải dài rồi tất cả những cái sự thật đầy lợi ích cho tất cả mọi người, để anh chị em minh định và anh chị em đón nhận. Chứ năng lượng gốc không hề bắt anh phải làm gì hết cả. Năng lượng gốc có cái này nè, anh chị em muốn học không? Năng lượng gốc có sức khỏe là anh chị em muốn tiếp cận không? Năng lượng gốc có cái sự khôn ngoan căn bản trên cái phẩm chất đạo đức, anh chị em có muốn học không? Nếu muốn học thì anh chị em đón nhận, anh chị em coi nó có hợp với mình không. Nếu hợp với anh chị em thì nhận tiếp, còn nếu không hợp thì ngưng, không có gì hết, không có gì trở ngại hết đó. Thì bây giờ anh chị em thấy tại sao cái năng lượng gốc này á, nó có cái gì khác lạ. Một cái phương pháp, chú nói rằng nó nằm trong cái khái niệm của khoa học, mà khoa học thì mình muốn thực hiện cái dự án này nhưng còn giới hạn. Nhưng khi anh chị em bước vào năng lượng gốc này, anh chị em là người bình thường, chúng ta là người bình thường, nhưng chúng ta thực hiện một cái dự án siêu khoa học. Mà siêu khoa học đây không phải là cạnh tranh, mà siêu khoa học đây là đáp ứng cái nhu cầu mà chúng ta cần phải có, đó là sức khỏe đó. Chính vì vậy anh chị em học cái kiến thức này trong nguyên không gian nó vượt trội hơn những kiến thức trong quả địa cầu này. Và khi anh chị em hiểu cái khái niệm từng nguyên tắc để anh chị em kết nối với phần năng lượng đó, thì anh chị em sẽ thực hiện được ngay. Đó là công thức kích thích tế bào gốc, để anh chị em có một sức khỏe trọn vẹn mà những anh chị em đi trước đã thành công rồi. Thì anh chị em thấy hết tất cả những cái sự việc nó đã trải dài hết rồi đó. Thì anh chị em không còn phải quan tâm nữa. Bây giờ người ta nói năng lượng xấu lắm. Ủa xấu mà tại sao nhiều người hết bệnh vậy ta? Ủa xấu mà sao nhiều người ta đến đây họ khỏe quá vậy ta? Mà xấu là tôi không có tốn tiền tốn bạc gì hết trơn, nghĩa ngộ ha. Thì anh chị em tự mình biết là cái việc gì nó đang xảy ra,
và anh chị em minh định dễ mà, phải đúng không? Nó một chưa xin lỗi nha, một cái môn học bình thường nhất, gọi là bình thường đó. Ví dụ anh chị em đi học những cái môn học mà bên nước Mỹ này, bên Việt Nam thì chú không biết là tính bao nhiêu tiền, mà chú nghe nói có nhiều người phải trả tới 100-200 triệu để học một môn học, có một cái kiến thức thôi chứ không có thực hành được nha, học kiến thức thôi. Trong khi ở bên đây nè, có những cái môn học anh chị em phải đóng tốn nhiều ngàn đô la. Chú nói thật, nếu mà cái lớp 1 này đó mà anh chị em học đó, nếu mà đúng á, anh chị em phải trả 5.000 đô la, tại vì nó siêu tinh vi, nó vượt trội hơn tất cả những cái kỹ thuật mà anh chị em phải học. Một người học bình thường phải trả vài ngàn đô la, trong khi năng lượng gốc nền văn minh không gian gửi cho anh chị em một cái công thức tuyệt vời mà anh chị em không tốn đồng nào hết. Đó là tình thương của nền văn minh không gian đó. Và đó là tình thương của những người có trái tim thiện lành thật sự đó, không cần tính toán với anh chị em gì hết. Những cái món quà gửi đến cho em là những quà tốt nhất mà anh chị em có hiểu và anh chị em có đón nhận không, đó là quyền quyết định tối thượng của anh chị em nha. Thì anh chị em thấy là những cái người đến với năng lượng gốc, từ cái người làm những cái việc bình thường nhất ở trong tất cả những cái khâu của NLG là những người tình nguyện và những người thiện lành cực kỳ luôn. Những anh chị em này làm việc không phải vì tiền, mà vì cái tình thương yêu, đồng cảm với những cái khó khăn, cái nỗi khổ của mọi người, và những anh chị em đã tình nguyện vào làm việc như này. Nếu mà nó không cần gì hết thì cũng không đúng. Cần chứ, một người không ngoan, một người thông minh, một người phẩm chất đạo đức thì đầu óc họ sáng suốt lắm. Mặc dù mình nói là chúng tôi đến đây để giúp cho anh chị em trong một cái sự việc gọi là thiện nguyện, nhưng không cần anh chị em trả lương nhiều đâu. Nền văn minh không gian cho những anh chị em này có cái sự khôn ngoan hơn, cho sự an lành hơn, tức là cho sức khỏe không bệnh không đau, có bệnh có đau, truyền năng lượng, tiếp thu năng lượng, chữa lành cho mình, hết bệnh hết đau. Chú nói xin lỗi, một số người bệnh ung thư thời kỳ thứ 3, thứ 4 rồi, tạm biệt rồi đó. Nhưng khi bước vào năng lượng gốc, hiểu cái giá trị này và thực hiện những công thức của năng lượng gốc, khỏe trở lại. Cũng như cô Tuyến trình bày của có 2 người bạn đó, phải bán đi 1-2 căn hộ, mà căn hộ cô không nói căn hộ mấy tỷ, căn hộ ở Sài Gòn là chắc chắn là không phải rẻ đâu, chục tỷ trở lên, thì để chữa một căn bệnh. Nhưng mà bây giờ không phải mình theo cái tầm nhìn của những cái sự mà kết quả của vấn đề Đông Tây y. Khi cái bệnh ung thư đã đến rồi, chữa rồi, nhưng nó sẽ tái phát. Còn năng lượng gốc là khác biệt. Năng lượng gốc sẽ nâng cấp và duy trì cái trạng thái sức khỏe anh chị em liên tục, không có cái gì bằng hết. Khi anh chị em bước vào năng lượng gốc, tôi trình bày cho anh chị em đầy đủ những yếu tố về khoa học kỹ thuật, chứ không phải tôi nói chuyện mà không chứng minh đâu. Và cái hiệu quả này là cái hiệu quả xác thiết thực nhất để anh chị em trải nghiệm trên bản thân mình, mà những anh chị em trước đã thành công rồi, chứ không phải là nói mà không chứng minh được, mà nói mà không làm được. Anh chị em thực hiện đúng những gì Chúa hướng dẫn, những gì anh chị em trước hướng dẫn, anh chị em đạt được cái hiệu quả này. Đó là năng lượng gốc để giải quyết những cái vấn đề khó khăn nhất, chứ không phải là một cái vấn đề làm ăn buôn bán kinh tế là cái chuyện nhỏ. Anh chị em có sức khỏe nè, và anh chị em có cái đầu óc khôn ngoan nè, mà tự anh chị em nâng cấp anh lên đó, chứ không phải chú nâng cấp anh chị em đâu. Chú là cái người kỹ thuật viên đó. Anh chị em có cái điện thoại rồi, cái điện thoại là cái não bộ của anh chị em đó. Chú là cái người hòa mạng cho anh chị em với cái tần số ngoài không gian. Anh chị em tiếp cận cái Google không gian, anh chị em muốn cái gì anh chị em đưa tần số +1/1, anh chị em lấy thông tin vào, anh chị em phát huy đủ mọi sự việc hết, cái gì cũng có. Vậy là chú nói với anh chị em đây là lần đầu tiên trong lịch sử của nhân loại khi chúng ta được tiếp cận với nền văn minh không gian để chúng ta thực hiện những cái dự án khó khăn nhất nhưng lại dễ dàng nhất. Đó là vấn đề sức khỏe lắm. Anh chị em có bao giờ tìm được một công thức kích thích tế bào gốc mình không? Chưa. Và cái còn công thức vi diệu tuyệt vời nữa là trở lại thời kỳ thanh xuân. Không có đơn diệu dược gì mà có thể làm được điều này hết đó. Bởi vì anh chú trình bày với anh chị em đó, những vị tiền nhân của chúng ta, các vị minh sư, các vị chúng ta gọi là thánh nhân đó, sử dụng cái năng lượng này gọi là thiên khí đó,
gọi là chất vị thái đó. Và bây giờ chúng ta phải biết rằng qua cái khái niệm của khoa học là chúng ta biết rằng đây là một cái loại dạng năng lượng, và đây là năng lượng gốc đó. Năng lượng của khởi đầu sự sống của tất cả nhân sinh và muôn loài vạn vật. Nó nhiều cái vấn đề mà chúng anh chị em chưa hiểu hết ra đâu, nhưng mà nó sẽ nằm trong cái logic của khoa học 100%. Anh chị em chỉ cần bước vào đây, Chúa hướng dẫn anh chị em thực hiện, anh chị em học cái lý thuyết và anh chị em thực hiện, anh chị em có kết quả liền, không cần phải mất thời gian. Đó, nền văn minh không gian đưa cho chúng ta một cái kiến thức siêu việt và hiệu quả. Quan trọng là hiệu quả đó. Và hiệu quả này thật đến anh chị em, chứ không cần phải người khác đến anh chị em. Người ta nói là cái chuyện của người ta, nhưng anh bước vào đây, anh chị em bước vào môn học này, anh chị em học, anh chị em trải nghiệm, anh chị em đạt được cái hiệu quả liền. Ngày mai anh chị em vào lớp, Chúa sẽ chia sẻ và trình bày với anh chị em tiếp từng giai đoạn một để anh chị em thực hiện từng bước một. Rồi, tiếp theo.